Anh chị có tin chỉ từ 30 đến 35 phút từ trung tâm thành phố Hồ Chí Minh, anh chị có thể sở hữu được một không gian sống chan hòa với thiên nhiên chuẩn resort không ạ? Tại Bến Lức Long An, Eco Retreat đang kiến tạo một chuẩn sống mới, nơi thiên nhiên hòa cùng với không gian sống hiện đại. Đứng tại vị trí Văn Học, thật bất ngờ chỉ vài bước chân thôi là chúng ta đã bỏ lại cái sự ồn ào náo nhiệt của phố thị, tìm về một cái chốn bình yên, không gian sống trong lành. Và hôm nay, Văn Học sẽ cùng anh chị đi khám phá vùng đất này. Nơi đây được hứa hẹn trở thành một cái viên ngọc xanh đáng giá bậc nhất tại khu vực. Trong video này, chúng ta cùng điểm qua những nội dung chính như sau. Đầu tiên, vị trí dự án. Thứ hai, môi trường sống. Thứ ba, tiện ích. Thứ tư, thông tin dự án. Thứ năm, mẫu nhà. Và cuối cùng, giá bán cùng chính sách bán hàng. Đầu tiên, chúng ta cùng đến với vị trí. Đây là một vị trí vàng kết nối đa chiều ngay cửa ngõ Tây Nam của thành phố Hồ Chí Minh. Long An từ lâu đã biết đến là cửa ngõ giao thương quan trọng giữa thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long. Và Bến Lức với vị trí chiến lược nằm ngay cửa ngõ Tây Nam của thành phố đang trỗi dậy mạnh mẽ nhờ hệ thống hạ tầng giao thông được đầu tư đồng bộ. Eco Retreat tọa lạc tại xã Thanh Phú, huyện Bến Lức, tỉnh Long An, giáp ranh với thành phố Hồ Chí Minh và cách trung tâm thành phố Hồ Chí Minh chỉ 30 km, có thể dễ dàng di chuyển bằng các phương tiện cá nhân. Dự án nằm trong quy hoạch 7 khu đô thị vệ tinh của thành phố, đón đầu tiềm năng phát triển vượt bậc của khu vực. Điểm đặc biệt của Bến Lức được hưởng lợi lớn từ hệ thống giao thông kết nối liên vùng. Không thể không kể đến đó chính là cao tốc thành phố Hồ Chí Minh Trung Lương và cao tốc Bến Lức Long Thành. Nằm ngay giao điểm của hai tuyến cao tốc huyết mạch, Eco Retreat mở ra khả năng kết nối dễ dàng đến miền Đông, sân bay quốc tế Long Thành, các khu công nghiệp trọng điểm và cảng biển Cái Mép. Tiếp theo đó là hai tuyến vành đai 3 và 4. Bến Lức là huyện duy nhất của Long An có hai tuyến vành đai quan trọng của thành phố Hồ Chí Minh đi qua, tạo lợi thế kết nối hoàn hảo đến khu vực lân cận như Đồng Nai, Bình Dương, Bà Rịa Vũng Tàu và các tỉnh miền Tây. Các nút giao thông xuống vành đai 3 và vành đai 4 đang được triển khai và hoàn thiện, hứa hẹn sẽ nâng tầm giá trị bất động sản trong khu vực. Kết nối trực tiếp đến trục giao thông trọng điểm. Long An kết nối trực tiếp với miền Đông, sân bay quốc tế Long Thành, cao tốc Biên Hòa Vũng Tàu, cao tốc Dầu Dây Phan Thiết và cảng Cái Mép, tạo điều kiện thuận lợi cho giao thương và di chuyển đa chiều. Với vị trí vàng này, cư dân của Eco Retreat không chỉ dễ dàng di chuyển vào trung tâm thành phố Hồ Chí Minh mà còn tận hưởng khả năng kết nối đa chiều đến các khu vực kinh tế trọng điểm của miền Nam. Việc phát triển vành đai đô thị nó không làm cho chúng ta trở nên xa nhau hơn mà nó giúp chúng ta xích lại gần nhau hơn, từ đô thị này đến đô thị khác và từ trung tâm này đến trung tâm khác, mở rộng được cái dư địa phát triển kinh tế vùng. Thứ hai, Eco Retreat chính là nơi an cư lý tưởng. Tại Eco Retreat không chỉ xây dựng những ngôi nhà mà kiến tạo một hệ sinh thái sống động, nơi con người hòa mình với nhịp điệu của tự nhiên. Môi trường sống tại Eco Retreat không chỉ là một không gian mà còn là một trải nghiệm, một bức tranh xanh bất tận với 4 triệu cây xanh và hoa. Eco Retreat tự hào sở hữu một trong những mật độ phủ xanh hàng đầu, 8 tầng thực vật được chăm chút tỉ mỉ tạo nên một khu rừng đa dạng và phong phú, mang đến bầu không khí trong lành và nguồn năng lượng tự nhiên dồi dào. Tận hưởng không khí tinh khiết đạt tiêu chuẩn khắt khe. Mỗi sớm mai thức dậy, anh chị sẽ được đánh thức bởi tiếng chim hót líu lo, tiếng lá cây xào xạc và hơi thơm dịu ngọt của cỏ cây hoa lá. Retreat River, dòng sông uốn lượn dài 6 km, không chỉ là điểm nhấn cảnh quan độc đáo mà còn lá phổi xanh điều hòa khí hậu, mang đến sự mát mẻ và trong lành cho toàn khu đô thị. Hồ Thiên Nga, với diện tích mặt nước 12 ha, là viên ngọc bích của Eco Retreat, nơi anh chị có thể dạo bước trên những con đường ven hồ thơ mộng, ngắm nhìn đàn thiên nga bơi lội và tận hưởng những khoảnh khắc bình yên bên gia đình. Ánh sáng tự nhiên, những tia nắng len lỏi qua tán cây không chỉ tạo nên một khung cảnh huyền ảo mà còn mang đến nguồn vitamin D tự nhiên giúp anh chị tăng cường sức khỏe và tinh thần. Đa dạng sinh học, Eco Retreat là nơi sinh sống của hàng trăm loài động thực vật khác nhau, tạo nên một hệ sinh thái cân bằng và bền vững. Anh chị sẽ có cơ hội khám phá những điều kỳ diệu của thiên nhiên ngay trước cửa nhà. Eco Retreat không chỉ là nơi để sống mà còn là nơi để chữa lành và tái tạo. Đường rừng trị liệu dài 8 km được thiết kế theo tiêu chuẩn Nhật Bản là liệu pháp xanh giúp anh chị kích hoạt mọi giác quan, giải tỏa căng thẳng và tăng cường sức khỏe. Vườn thiền yoga, không gian thanh tịnh để anh chị tìm lại sự cân bằng trong tâm hồn, kết nối bản thân với vũ trụ. Khoáng nóng onsen, tận hưởng những giọt khoáng nóng quý giá từ lòng đất, giúp anh chị thư giãn cơ bắp, giảm đau nhức, cải thiện tuần hoàn máu. Eco Retreat nơi giá trị được nâng tầm, gắn kết cộng đồng, sống trong một cộng đồng văn minh và thân thiện, nơi mọi người cùng nhau chia sẻ những giá trị sống tích cực và trân trọng thiên nhiên. Văn Học có tham gia hội cư dân của Eco Park. Văn Học cảm nhận được cái sự hạnh phúc của cư dân khi sinh sống tại đây, nơi con người và thiên nhiên chan hòa với nhau. Và tại đây có một câu slogan rất hay: sống hạnh phúc, sống Eco Park. Đây là một câu slogan chan chứa đầy tình cảm của cư dân khi sinh sống tại Eco Park. Thứ ba,
cùng Văn Học khám phá tiện ích vượt trội tại Eco Retreat, nâng tầm cuộc sống, khơi nguồn hạnh phúc. Tại Eco Retreat, kiến tạo một không gian sống lý tưởng nơi tiện ích không chỉ là những công trình đơn thuần mà là những trải nghiệm được thiết lập tỉ mỉ đáp ứng mọi nhu cầu, khơi dậy niềm vui sống mỗi ngày. Tiện ích tại Eco Retreat không chỉ là có mà là đầy đủ và khác biệt. Retreat Cycle, một vòng lặp tiện ích khép kín, phát triển toàn diện 6 chỉ số quan trọng của con người: thể chất, trí tuệ, cảm xúc, sáng tạo, xã hội và khả năng thích ứng. Tiện ích dành cho mọi lứa tuổi, mọi thế hệ. Trẻ em thì có vườn ăn trái, vườn vitamin tắm nắng, không gian đọc sách, vườn vận động, khơi dậy tiềm năng phát triển toàn diện về thể chất và trí tuệ. Tuổi teen, vườn thể thao đối kháng, vườn camping, vườn trải nghiệm, kết nối thế giới, khám phá bản thân và thể hiện cá tính. Người lớn, vườn thiền thư giãn, trị liệu khoáng nóng, chill house, tái tạo năng lượng, cân bằng thân tâm trí và tìm lại sự yên bình. Người cao tuổi, vườn cờ, vườn tĩnh lặng gắn kết cộng đồng, tận hưởng cuộc sống an vui và giữ gìn sức khỏe. Đường trị liệu 8 km, liệu pháp tắm rừng độc đáo, kết nối các giác quan với thiên nhiên, tăng cường sức khỏe và giảm căng thẳng. Hồ Thiên Nga 12 ha, không gian thư giãn tuyệt vời nơi bạn có thể dạo bộ, ngắm cảnh và tận hưởng không khí trong lành. Hạ tầng giao thông đồng bộ là một lợi thế của Eco Retreat, kết nối thuận tiện đến quốc lộ 1A, đại lộ Võ Văn Kiệt, Nguyễn Văn Linh, dễ dàng di chuyển đến trung tâm thành phố và các khu vực lân cận. Đường nội khu thì xanh mát, lộ giới là 13 m, phủ đầy cây xanh, tạo nên một không gian kết nối cộng đồng và xóa nhòa ranh giới giữa phố và rừng. Tiện ích tại Eco Retreat không chỉ là để sử dụng mà để trải nghiệm và tận hưởng. Sống khỏe, tận hưởng không khí trong lành, tập luyện thể thao và chăm sóc sức khỏe toàn diện. Sống vui, kết nối cộng đồng, tham gia các hoạt động giải trí, khám phá những điều mới mẻ. Sống chất, thể hiện phong cách sống riêng, tận hưởng những tiện ích đẳng cấp và gần gũi với thiên nhiên. Còn đây là phối cảnh các cái tiện ích nội khu được thể hiện trên mặt bằng. Anh chị nào muốn xem chi tiết có thể tạm dừng video lại đây để xem đầy đủ cách bày trí cái tiện ích trên mặt bằng phối cảnh nhé. Ngoài ra còn có tiện ích ngoại khu. Các tiện ích này đầy đủ trong bán kính 15 phút di chuyển để anh chị có thể có một cuộc sống tại Eco Retreat vào năm 2028. Không chạy theo để xây dựng những khối bê tông cứng nhắc, mà điểm khác biệt lớn nhất của dự án là dành hơn 80% diện tích đất để phát triển về cảnh quan, tiện ích và hạ tầng. Trong đó có những con số ấn tượng như 23 ha diện tích mặt nước, 20 công viên chủ đề, 8 km đường tắm rừng, 8 tầng thực vật, 4 triệu cây xanh và hoa. Và với những con số này sẽ giúp chúng ta sống gần gũi, chan hòa với thiên nhiên. Và đây sẽ trở thành một trong những đô thị sinh thái kiểu mẫu đầu tiên tại miền Nam Việt Nam, giúp chúng ta sống cân bằng thân, tâm trí và sống khỏe mạnh hơn. Văn Học vừa cùng anh chị đi qua vị trí, môi trường sống và tiện ích của Eco Retreat. Bây giờ Văn Học sẽ cùng anh chị đi đến phần tiếp theo, đó chính là thông tin về dự án. Chủ đầu tư của dự án chính là nhà sáng lập Eco Park, vị trí tại xã Thanh Phú, huyện Bến Lức, tỉnh Long An, cách Bình Chánh, Hồ Chí Minh 5 km. Quy mô của dự án 220,05 ha. Đơn vị xây dựng công tích công và ri công. Đơn vị thiết kế cảnh quan POA Studio. Các sản phẩm chính trong lần này đó là Townhouse 6x20, Town Villa 6,5x20, Villa song lập 9x20 và đơn lập 12x20, Shop House 7,5x20 và 6x30, Shop Villa song lập 9,5x20 và Shop Villa đơn lập 12x20. Mật độ cảnh quan chiếm 55%, tương đương 121 ha, trong đó bao gồm 4 triệu cây xanh và hoa, 8 tầng thực vật. Hạ tầng tiện ích chiếm 25,5%, tương đương 56 ha. Mật độ nhà ở chỉ có 19,5%. Tiện ích đã có rừng Retreat Cycle 50 ha, trong đó bao gồm 23 ha mặt nước sinh thái, 27 ha cây và hoa dược liệu, 8 km đường tắm rừng, 20 khu vườn Retreat theo chủ đề. Và tiếp theo sẽ là các phân khu trong quy hoạch để anh chị có thể tham khảo. Ta có khu 1 12 ha, bao gồm 211 căn nhà liền kề, diện tích từ 90 cho đến 237 m2 và 88 căn biệt thự, diện tích từ 177 cho đến 363 m2. Khu 2 10 ha, bao gồm 134 căn nhà liền kề, diện tích từ 90 cho đến 190 m2 và 151 căn biệt thự, diện tích từ 162 cho đến 315 m2. Khu 3 12,63 ha, bao gồm 116 căn nhà liền kề, diện tích từ 120 cho đến 274 m2 và 115 căn biệt thự, diện tích từ 180 cho đến 389 m2. Khu 4 23,99 ha, bao gồm 356 căn nhà liền kề, diện tích từ 87 cho đến 227 m2
và 314 căn biệt thự, diện tích từ 157 cho đến 584 m². Khu 5 39,81 ha, bao gồm 593 căn nhà liền kề, diện tích từ 81 cho đến 333 m². Biệt thự 198 căn, diện tích từ 162 cho đến 508 m² và hơn 700 căn hộ. Khu 6 11,39 ha, bao gồm 105 căn nhà liền kề, diện tích từ 84 cho đến 214 m², 116 căn biệt thự, diện tích từ 171 cho đến 424 m² và 1.200 căn hộ. Khu 7 11,36 ha, bao gồm 205 căn nhà liền kề, diện tích từ 80 cho đến 255 m², 58 căn biệt thự, diện tích từ 162 cho đến 369 m² và hơn 1.400 căn hộ. Khu 8 64,62 ha, bao gồm 22 căn nhà liền kề, 662 căn biệt thự, diện tích từ 220 cho đến 590 m². Khu 9 33,33 ha, bao gồm 483 căn biệt thự, diện tích từ 189 đến 696 m². Phần thứ 5, chúng ta cùng đi khám phá mẫu nhà của dự án Eco Retreat. Thiết kế mẫu nhà của Eco Retreat rất được khách hàng quan tâm. Sau đây, Văn Học sẽ cùng anh chị đi khám phá mẫu nhà. Đầu tiên, chúng ta đến với mẫu Townhouse 6x20, được thiết kế mang thiên nhiên vào nhà với ban công và không gian xinh tươi. Anh chị có thể tưởng tượng một ngôi nhà quyến rũ với những khu vườn phía trước, phía sau, thậm chí ở các tầng trên, mang đến một kết nối độc đáo với thiên nhiên với diện tích đất từ 112 cho đến 180 m². Những ngôi nhà này đảm bảo được nép mình dưới những tán cây vì chiều cao của ngôi nhà được thiết kế thấp hơn so với những cây xung quanh. Những ngôi nhà này đầy đủ công năng, lối đi riêng và chỗ để xe hơi. Mẫu thứ hai, Town Villa, diện tích 6,5 x 20. Đây là một sự pha trộn giữa hiện đại đô thị và một không gian rộng rãi, một căn biệt thự. Town Villa có khu vườn rộng từ 40 cho đến 100 m², kết nối với các công viên tuyến tính. Một số thậm chí còn có hai mặt tiền hướng ra đường phố, hoàn toàn phù hợp để vừa làm nhà ở, vừa làm văn phòng. Mẫu thứ ba đó là Villa Song Lập 9 x 20. Những căn villa này có 2 tầng và 1 tum và có một khu vườn rộng hơn 90 m² với không gian sàn là 208 m². Ví dụ như căn điển hình đây sẽ có 3 phòng ngủ, thiết kế kết hợp ban công với hoa, khuyến khích cư dân dễ dàng mang thiên nhiên vào nhà. Villa đơn lập 12 x 20. Căn villa này cũng có 2 tầng và 1 tum nhưng sẽ mang đến cái không gian xanh nhiều hơn với diện tích là 224 m². Chúng ta có một không gian rộng rãi. Cách bố trí đề xuất có thể lên 4 phòng ngủ. Những căn villa này phục vụ cho đa thế hệ và phòng ngủ ở tầng trệt rất là phù hợp cho thành viên lớn tuổi trong gia đình. Mẫu thứ tư là những căn shop house. Chúng kết hợp không gian thương mại ở tầng trệt với khu vực sinh sống ở tầng trên, thường nằm trên các con đường rộng từ 30 cho đến 40 m. Các thiết kế này đảm bảo lối đi riêng biệt cho không gian ở và không gian kinh doanh. Shop house thì có các kích thước như 7,5 x 20, 7,5 x 25 và một số thì có diện tích 6 x 30. Đặc biệt, loại diện tích 6 x 30 này, ngôi nhà sẽ tách biệt làm 2 phần để các hoạt động kinh doanh không ảnh hưởng đến khu vực ở. Tầng 1 sẽ cao 6 m, tăng cường cái khả năng nhận diện thương hiệu. Và cuối cùng là dòng Shop Villa. Shop Villa thì có dòng Shop Villa Song Lập 9 x 20 và Shop Villa đơn lập 12 x 20 và 15 x 20. Nó sẽ cung cấp cái không gian kinh doanh nhiều hơn. Những công trình này cũng là 3 tầng kết hợp kinh doanh và những cái cuộc sống theo phong cách villa. Shop Villa đơn lập thường nằm ở các góc, tối đa hóa cái không gian mở. Những bất động sản này đảm bảo sự tách biệt rõ ràng giữa không gian kinh doanh và không gian sinh hoạt. Văn Học cũng đã chia sẻ anh chị các thông tin liên quan đến Eco Retreat rồi. Và phần cuối cùng là phần giá bán. Thì Văn Học có tham khảo giá bán hiện nay của các căn hộ vùng ven thì giá cũng đã tiệm cận đến 50 triệu đồng mét vuông rồi. Thậm chí có một số nơi như Bình Dương, căn hộ đã tiệm cận 60 triệu đồng mét vuông. Thực sự cho dù mình muốn hay không thì giá cũng đã đang tăng. Vậy nên nếu mà một căn nhà phố thấp tầng tại một cái khu đô thị sinh thái kiểu mẫu đầu tiên tại miền Nam với mật độ xây dựng nhà ở chỉ có 19,5% thì theo anh chị nó sẽ xứng đáng ở mức giá bao nhiêu? Giá sẽ được công bố dự kiến vào ngày 25 tháng 3 2025. Anh chị cùng theo dõi nhé. Văn Học vừa chia sẻ đến anh chị thông tin về dự án Eco Retreat và hiện nay dự án đang có nhận booking. Khách hàng booking 100 triệu trước ngày 25 tháng 3 có thể nhận được ưu đãi lên tới 200 triệu. Anh chị nào có quan tâm có thể liên hệ Văn Học theo số hotline
0909 331 999. Văn Học sẽ hỗ trợ thêm thông tin đến anh chị. Văn Học cảm ơn anh chị đã dành thời gian xem qua video này. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại anh chị ở những video tiếp theo.